really get into the Vietnamese traditional art, to actually experience by their own hand and by your ear and by your brain, like directly. Our slogan is cultural in our hand, and this is truly our purpose to inform you the Vietnamese traditional art, and this is why in your hand. Hôm nay trong cái khung cảnh này thì chúng tôi muốn tái hiện lại những cái hình ảnh của cái vùng nông thôn của vùng châu thổ sông Hồng. Các bạn sẽ nhìn thấy tò he là một cái trò chơi dân gian của vùng đồng bằng châu thổ sông Hồng, và đây là một cái nghệ thuật chỉ có duy nhất ở cái làng nghề của Hà Nội, là Sơn La của phần Phú Xuyên của Hà Nội. Và trong những cái thước phim vừa các bạn vừa xem xong thì cũng có một số các hình ảnh để giới thiệu cho mọi người về cách làm tò he, cũng như là những nghệ nhân, những người vẫn còn đang duy trì cái nghề truyền thống tò he cho đến tận bây giờ. In our first workshop of Ritual Art Vietnam, workshop 1, Tò He, we want to recreate the Vietnamese countryside. So you can see in here all the beauty of the Vietnamese countryside is in here. And our purpose is like to bring you back to the Vietnamese countryside and to enjoy the Vietnamese Tò He, a very traditional and it has a bread of the countryside to you. And we also want to inform all the famous craftsmen who was born as a farmer, who have stayed at the countryside, and now they are still keep this traditional art still exists. Và hôm nay chúng tôi rất là trân trọng được đón tiếp nghệ nhân Chu Tiến Công. Ông hiện nay là một trong những người còn rất là ít nghệ nhân của làng nghề của Hà Nội vẫn còn làm tò he, và ông năm nay đã 70 tuổi nhưng ông làm tò he từ lúc 8 tuổi, và hiện nay thì ông cũng đang có cái nguyện vọng là truyền đạt nghề cho các cái thế hệ tiếp theo, và có đệ tử của thầy cũng đi theo đến workshop ngày hôm nay. And today we want to present Mr. Chu Tiên Công. He is a very famous craftsman who has gained the award of National Eminent Craftsman, the second rank of the Vietnamese craftsman. And he is now 70 years old. But he has made Tò He since he was an 8-year-old kid. And now he is still making Tò He, and he is teaching a lot of the Vietnamese young generation about Tò He, so we can keep this traditional art still exist for our generation in the future. Bác Chu Tiến Công thì đã bây giờ thì sẽ đến phần là hỏi đáp về mọi người có ai có câu hỏi muốn tìm hiểu thêm về làng nghề, các bạn tham dự workshop có thể đặt câu hỏi tiếp để đáp. And now this is a talk show. Every guest in this workshop can ask me the Chu Tiên Công what you want to know about the Vietnamese Tò He. So, is anyone in here have a question to ask? What do you use as material? Bác Công ơi, thì anh muốn hỏi là nguyên liệu để làm tò he là gì ạ? Cái nguyên liệu làm tò he này thì nhà nghề truyền thống ve dân gian của chúng tôi thì làm bằng chất gạo lết, mà chất gạo này chúng tôi gọi là ngũ cốc nuôi sống con người. Cái chất bột nguyên liệu bằng chất nuôi sống con người, nó không có độc hại đâu. Mr. Công has said that Tò He was originally made from the rice, and this is very close to people. This is the things that raise our people, and it's non-toxic, and that makes Tò He become very special in Vietnamese culture. So how you? Bác ơi, anh muốn hỏi là chuẩn bị cái nguyên liệu của tò he nào ạ? Chuẩn bị cái vật liệu để nặn ra con tò he thì đầu tiên là gạo tám đấy,
sau ta nghiền nó ra, nghiền nhỏ ra, ta lặn thành viên bánh, xong ta đun nước sôi, ta thả nó vào, ta luộc chín nó đi, nó nổi lên nổi xuống 3 lần, lúc đó là chất bột đã được vớt ra để nguội, ta nhào nó dẻo như một cái bánh dày 15 ấy. Dẻo như thế thì cái chất đấy mới là được tiêu chuẩn bột lặn. Nếu ta không nhào dẻo như thế thì lặn ra là nó nhanh rỡi, nhanh rụng, nó hay hỏng, nhanh hỏng, cho nên phải làm cái chất bột nó phải dẻo như bánh dày thì ăn lại để làm là cái chất liệu lặn được. Mr. Kung said that first, to make a tau hay clay, you have to crush the rice into a kind of powder, and then after that, you will mix the powder like making a small cake, and then we will put it in a water, or maybe we can steam it, so it will form like a piece of clay. And the texture of the tau hay clay, it should be very soft, so the artist can make it by their hand very easily. And this is just like a Vietnamese traditional rice cake. You can see the texture in it. Bác tiếp tục về cái công đoạn làm tàu hay. Bác nói tiếp về công đoạn làm bột đi ạ. Khi ta luộc xong cái bột rồi nhé, thì để nguội ta thấu nhào dẻo đi, nhào dẻo ta chia từng loại một, thì ta muốn ruộng 7 màu thì ta chia bột ra thành 7 viên bột. Mỗi viên bột ta ruộng một màu, còn màu chủ lực của nó vẫn là màu trắng thôi. Từ cái màu trắng ta thích nhuộm cái màu đỏ nào đó thì ta lấy cái màu đó cho một cái viên bột đó ta nhuộm, phối vào ta nhào dẻo đi thì nó thành những cái màu đẹp như thế này. Đúng các cái màu này đúng người ta nhào đi, chia đều như này. Thích màu hồng ta cho màu hồng vào, thích màu đỏ ta cho màu đỏ, thích xanh cho xanh, nhưng chủ lực của nó vẫn là cái bột trắng đẹp, vẫn là cái bột trắng mà nhào ra thôi. Để đấy là nhiên liệu làm như thế. After you cook the powder, the tau hay clay, it will be formed like this. And next, after forming that, you will separate the big into like pieces of clay like this, and you will put the coloring in it. And the coloring of tau hay is mostly come from the natural, and this could be like flowers, from the spice, and or maybe even from the lid, and to create the color of it. And after you put the coloring in this, it will change like to the multi-color like this. You can see in here. And the craftsman, they will do this kind of way to form it into a figure like this. Is that clear, Ben? Everyone in this hall can understand it, right? Bây giờ cái chương trình sẽ là hỏi đáp, sau đó thì mọi người sẽ được thực hành, bác Tôn sẽ hướng dẫn cho mọi người làm táo hay. Cho nên là bây giờ một câu hỏi cuối cùng thôi, tại vì rất là ít khi chúng ta có gặp được một nghệ nhân, và nghệ nhân này đã được nhà nước phong tặng là nghệ nhân ưu tú, là một trong những người nghệ nhân còn hiện nay của Việt Nam làm táo hay. Cho nên là các bạn xin mọi người một câu hỏi cuối cùng, sau đó thì chúng ta vào cùng thực hành, bởi vì không có gì hay hơn, thú vị hơn bằng việc là chúng ta tự trực tiếp chúng ta làm, đúng không ạ? We will have one more question. So after that we will try to make this kind of piece under the help of Mr. Chu Tiên Công. And I think this is a very great chance for you to know more about tau hay, because Mr. Chu Tiên Công is a very experienced craftsman, and he even like gained awards from the nation. And this is such like we don't have much chance to meet people like that, people that really understand tau hay. So does anyone have questions? Do you like to have a question? Is there a point to making the figurines? Like, do they make captures? I'm just wondering if there's a reason for the figurines. Like, do they create captures with their
are the figurines used for? What's the creative? Chị muốn hỏi là có cái lý do gì mà người ta đang tặng những cái sản phẩm như thế này ạ? Tức là lý do nào mà để các nghệ nhân ngày nay đang tạo những cái sản phẩm như thế này ạ? Thì cái nguồn gốc ấy từ đâu ạ? Thì chẳng như bạn có thể nói từ cái lịch sử của nó hay nó bắt đầu từ đâu ạ? Và tại sao ngày nay người ta làm cái này? Cái tò he là có nguồn gốc của làng này tôi có từ lâu rồi, không biết từ đời nào. Người ta cứ gọi là từ 300-400 nay là chúng tôi đã có rồi. Thì ngày xưa chỉ lặng là ngày xưa là lâm nghiệp Việt Nam mà cái khu quê hương của tôi nó đất nước mình nó như là hoang đảo ấy, nó chưa cải tiến được cái đồng ruộng cày cấy bây giờ, trên các cụ làm như thế là sản xuất ra thì là nhìn con chim con cỏ bay trên các cụ đi béo con đất, các cụ lặn thôi. Thì sau khi mình cải tiến cho cái trồng lúa nước này thì các cụ cải tiến là lặn một chiếc bột. Những chiếc bột này thì không phải trắng không, thì các cụ lại nghiên cứu nhìn cái hoa lá nó đẹp như thế. Thế cháu nghĩ là nó cũng còn có một cái yếu tố về tâm linh nữa không bác? Tức là người ta thờ cúng tổ tiên có phải không ạ? Đúng rồi. Thì ngày xưa như thế ta là cái gì đấy nó khó khăn, chăn nuôi cũng nghèo lắm, cơm không ăn thì làm gì có thịt hoặc cũng các cụ. Cái nghề này ngày xưa nó phụ thuộc về hàng tâm linh. Ví dụ ngày giỗ là các cụ mua đặt chúng tôi lặn mông xôi con gà hoặc cái chân giò rồi đó, hoặc cái đĩa phẩm bản bây giờ đấy, bản đỏ đã lặn đúng như thế, và cái bánh cái hoa đấy. Thì cái này con hàng này con hàng con bánh tâm linh chứ không phải là hàng đồ chơi. Thì từ khi đến khi xã hội phát triển lên, nhu cầu của trẻ thơ này, của thanh niên này, của tất cả từng lớp nhiều nhu cầu đây là chuyển sang hàng đồ chơi dân gian của Việt Nam. Thì đấy, từ cái đấy là từ tâm linh chuyển sang đồ chơi dân gian. Mà hiện nay chúng tôi vẫn lặn ngày rằm như là ngày Tết hoặc Trung thu. Bản thân nhà tôi ngày Tết tôi vẫn lặn được ngũ quả thường thường, vẫn giữ lại cái bản sắc văn hóa Việt Nam. Bác để cho em dịch cho cô. To answer your question, Mr. Koch wants us to get back to history from 1,000 years ago, like from what is the beginning of Tao He. So to answer you, firstly, Tao He wasn't a kind of toy. It was made for the ancestor worship, and because in the past, like the agriculture and the economy of Vietnam wasn't strong like today, and so people cannot afford for things like chicken or meat to worship their ancestor. So Tao He is the things that they use. Like they will create figures that shaped like chicken or shaped like food to worship the ancestor, and after that they can eat it because, like I have said before, it is made from the rice, and so you can eat it normally. But when the economy become better and people have enough money to afford for the ancestor worship, Tao He has turned into another kind of form. It becomes the things to entertain people, a kind of toy. And so the artists, they start to make it into like figure like this, like because like the kids they want because the kids they really want like to animate it, and they made it. Like it is for the kids and for our generation. Like it's their request, so it become like this. Và hôm nay cũng muốn giới thiệu một chút là có một bạn trẻ từ Phát là bạn Julian. Thì bạn Julian cũng chia sẻ là ở Phát thì nó cũng có những cái trò chơi và cũng có thể là có cái tính tương đồng với cả Tao He, và Julian sẽ chia sẻ với cả mọi người về cái Julian, now you can ask your questions. Yeah, my question was easy and at least he answered it. It was like, what was the first form he used to do when he was a kid? But you told me that it was some fruit, some chicken, so yeah. It's really interesting to learn how to do it. Me, I'm not so good with my hands, so at least I try to do a rose, but yeah, it's really interesting. Thank you, Julian. Julian vừa chia sẻ là đầu tiên thì cái câu hỏi của anh ý là anh muốn biết là cái hình dạng đầu tiên của con tàu hay ở Việt Nam như thế nào, nhưng mà vừa nãy thì em đã trả lời câu hỏi này cho anh Julian rồi, và anh ấy cũng chia sẻ là đây là lần đầu tiên anh ấy được trải nghiệm làm tàu hay, và thực sự là mặc dù là anh ấy rất là lúng túng bởi vì là anh không quen với việc là vặn trên tay con đất hay gì, nhưng mà anh cảm thấy nó hết sức là thích thú.
Thank you, Julian. Yeah, I really like. I'm very thank you. Like you like this kind of art. And, Bây giờ thì chúng ta sẽ thực hành thì sẽ chia ra làm 3 nhóm. Theo cách truyền thống thì thường là mọi người sẽ ngồi, ví dụ như là một cái chiếu rất là truyền thống của người Việt Nam, thì là chút nữa mời bác Công sẽ ngồi ở cái chiếu chính này. Thế thì sẽ có một cái nhóm ngồi ở chiếu này, còn một nhóm thì các bạn ngồi lên trên này và một nhóm ở phía dưới kia. Thì tất cả chúng ta cùng trải nghiệm ở đây. Bác Công có học trò của bác đi theo thì sẽ có người hướng dẫn cho tất cả mọi người. So now this is the part of our experience, and we want to separate all the people into 3 groups, and Mr. Kong will be understanding.